Giáng sinh tới rồi anh em ơi, ngoài kia thì lạnh, mà ví thì còn lạnh hơn. Mấy ngày lễ kiểu này, đi chơi thì người đông, ra đường thì trời rét, mà ngồi nét thì dễ ăn cơm chó. Nên thôi, mình cứ ở nhà mở PC lên mà chơi game cho nó lạnh. Mà nói thật, anh em cứ thả comment mấy con game mình mê đi, biết đâu lát nữa thôi, chính cái tên anh em vừa gõ đã xuất hiện ngay ở trong video này thì sao? Bởi vì hôm nay, sắp game quay lại với top 10 game PC cho máy yếu, RAM 4GB, không cần card đồ họa rời, đồ họa vẫn ổn, chơi lâu không ngán, để anh em có cái mà cày trong mấy ngày Giáng sinh ở nhà. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì, bắt đầu video thế nào. Có anh em hỏi là Minecraft có trong top không? Thì đấy, vừa đọc comment xong là cho lên liền luôn. Minecraft thì chắc chắn là anh em không còn lạ gì nữa rồi. Một tựa game sinh tồn, sàn bọc, chơi bao lâu cũng không chán. Với máy RAM 4GB, anh em chỉ cần chơi bản thường, không mod nặng, không shader là trải nghiệm game vẫn ổn ở trên laptop hay PC yếu. Sinh tồn, xây nhà, khám phá thế giới, chơi một mình hay chơi cùng bạn bè đều được. Mấy ngày nghỉ lễ ở nhà, mở Minecraft lên cày thì đúng kiểu chơi hoài không hết việc. Tiếp theo là Assassin's Creed 2, một trong những bản được đánh giá cao nhất của dòng Assassin's Creed. Game mạnh về câu chuyện, lấy bối cảnh nước Ý thời kỳ phục hưng, nhìn rất đã mắt, gameplay leo trèo, ám sát, chơi khá mượt. So với mấy bản Assassin's Creed đời sau, Assassin's Creed 2 nhẹ hơn rất nhiều, RAM 4GB, không VGA rời, vẫn chơi được nếu chỉnh setting thấp. Anh em nào thích game thế giới mở, chơi theo câu chuyện rõ ràng thì đây là sự lựa chọn rất ổn. Just Cause 2 là tựa game thế giới mở khá quen mặt với anh em PC. Điều mạnh nhất của game này là gameplay phá hoại, bay nhảy, bắn súng, làm loạn bản đồ rất vui. Bản đồ rộng, nhiều nhiệm vụ linh tinh, chơi giải trí rất hợp nếu không muốn cẳng não. Với máy RAM 4GB, anh em chỉ cần chỉnh setting thấp là chơi vẫn ổn, không cần card đồ họa rời, rất thích hợp để bật lên chơi trong mấy ngày nghỉ lễ. Prince of Persia: The Forgotten Sands là tựa game phi lưu hành động, thiên về leo trèo, parkour và đánh đấm nhẹ nhàng. Gameplay chơi khá thư giãn, không cần phản xạ quá nhanh, cảm giác chơi rất thoải mái. Game này cực kỳ thân thiện với máy yếu, laptop văn phòng RAM 4GB chơi vẫn rất ổn, không cần điều chỉnh quá nhiều. Nếu anh em thích game phiêu lưu, chơi từ tốn cho đỡ stress, thì đây là sự lựa chọn rất hợp lý. Darksiders 2 là game hành động nhập vai, thiên về chặt chém và gảy cuốc. Game có bản đồ khá rộng, nhiều nhiệm vụ, nâng độ, nâng kỹ năng, chơi lâu mà không chán. Đồ họa nhìn ổn áp, nhưng cấu hình thì không quá cao. RAM 4GB vẫn chơi được nếu chỉnh setting thấp, hợp với anh em thích kiểu game hành động, đánh đấm đã tay và có chút yếu tố nhập vai. Enslaved là một tựa game hành động phiêu lưu, có cốt truyện rất tốt nhưng ít người biết đến. Gameplay không quá nhanh, thiên về trải nghiệm, đi cảnh, đánh đấm vừa phải. Game này chạy khá ổn ở trên máy cấu hình thấp, RAM 4GB, không VGA rời vẫn chơi được.
Nếu anh em thích game chơi chậm, tập trung vào câu chuyện thì Enslaved là một cái tên rất đáng để thử. Look at this tree. Castlevania Lord of the Shadow là tựa game chặt chém thiết về combat và đánh boss. Gameplay đánh khá đã tay, animation nhìn lực, cảm giác chơi giống với game hành động cổ điển. Game không quá nặng về cấu hình. Ramongi vẫn gánh được nếu chỉnh setting hợp lý, hợp với anh em thích game hành động chơi đơn, báo là đánh, không cần suy nghĩ nhiều. Remember Me là một tựa game hành động phiêu lưu, lấy bối cảnh tương lai khá độc lạ. Gameplay đánh đấm kết hợp kỹ năng không quá khó để làm quen, chứ theo cốt truyện là chính. Game tối ưu rất ổn, máy RAM 4GB vẫn chơi ổn ở mức chấp nhận được. Nếu anh em thích game câu chuyện, muốn thử một cái tên lạ nhưng vẫn chất lượng, Remember Me rất đáng để trải nghiệm. The Saboteur là tựa game hành động thế giới mở với bối cảnh Paris thời chiến tranh thế giới thứ hai. Gameplay kiểu GTA pha chút lén lút, anh em có thể leo trèo, ám sát, phá hoại, làm nhiệm vụ theo nhiều cách khác nhau, chơi không bị gò bó. Điểm hay là game này không quá nặng về cấu hình, RAM 4GB không VGA rời vẫn có thể chơi được nếu anh em điều chỉnh setting thấp cho hợp lý. Đây là kiểu game càng chơi thì càng cuốn, rất hợp để cày trong mấy ngày nghỉ lễ và cũng là một cái tên khá lạ để anh em đổi gió trước khi vào top 1. Có anh em thắc mắc Shadow of the Morrow chơi được ở trên máy RAM 4GB không? Và đó cũng chính là lý do mình để con game này ở vị trí số 1. Nhiều người nghe tên game thì nghĩ ngay chắc nặng lắm, máy yếu thì sao mà chơi nổi. Nhưng thực tế nếu chỉnh setting thấp, RAM 4GB không VGA rời vẫn chơi ở mức chấp nhận được. Gameplay chặt chém rất đã tay, đồ họa đẹp nhất ở trong list ngày hôm nay. Nếu anh em muốn một con game nghe thì nặng, nhìn thì xịn mà máy yếu thì vẫn chơi được, Shadow of the Morrow là sự lựa chọn rất đáng để thử. Trên đây là top 10 game PC cho máy yếu, RAM 4GB, không cần card đồ họa rời vẫn có thể chơi ổn ở trong dịp Giáng sinh này. Nếu anh em đang sử dụng máy yếu hơn nữa hoặc muốn mình làm thêm một danh sách khác, cứ comment cấu hình ở phía bên dưới cho mình biết nha. Mình có để sẵn một video khác ở ngay trên màn hình, cũng là top game PC nhẹ dành cho máy yếu. Anh em bấm xem tiếp nếu thấy cần. Chúc anh em Giáng sinh vui vẻ, ở nhà cày game cho ấm. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau.